Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Bánh này là lúc hai đứa còn nhỏ là ba mẹ con hay làm lắm. Nhận được yêu cầu cho nên Vành Khuyên chia sẻ liền luôn. Cô bác anh chị và các bạn nhớ coi từ đầu đến cuối video để mình làm ra được những cái bánh mặt phẳng nè, xốp, mềm mịn và rất thơm. Bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu. Trước tiên là Vành Khuyên sẽ làm phần bánh. Mình sẽ có 2 cái trứng size M. Mình sẽ lấy phới lòng mình đánh lên. Đây là vani, mình có thể cho đường vani cũng được, 8 gram một cái gói này. Và mình cũng lấy phới lòng mình đánh để khử mùi tanh trứng. Tùy theo ăn ngọt nhiều hay ít thì mình cho đường, Vành Khuyên cho 3 muỗng canh, khoảng 40 gram. Để cho bánh nó thơm cũng như lên màu đẹp thì mình cho thêm 15 gram mật ong, dặn thêm xíu muối. Và mình sẽ trộn thiệt đều cho tan đường. 100 gram bột cake flour, tức là bột mì số 8, hoặc là mình sẽ lấy 90 gram bột mì đa dụng với lại 10 gram tinh bột bắp, tổng cộng là 100 gram. Ở đây là bột nổi, tức là baking powder. Mình cho 2 gram rưỡi, nó khoảng nửa muỗng cà phê. Và mình rây 2 lần vô trong trứng. Trộn đều xong rồi mình lại tiếp tục mình rây nữa. Sau đó mình trộn thiệt đều cho đến khi nào nó hết bột khô. 2 muỗng canh sữa tươi không đường, 2 muỗng là 30 ml. Sữa ở nhiệt độ phòng. Sau đó mình cũng trộn đều lên. Lúc này bột nó sẽ ở cái dạng này, tức là nó chảy nhẹ. Mình sẽ lấy cái ni lông folie mình đậy lại, xong sau đó mình cho vào trong tủ lạnh, mình để khoảng nửa tiếng. Phần nhân sẽ có 2 cái lòng đỏ trứng, cũng là trứng ở nhiệt độ phòng luôn. Ăn ngọt nhiều thì mình cho nhiều đường, mình khuyên cho 20 gram đường. Cũng cho một gói vani 8 gram luôn, đường vani. Sau đó mình đánh cho đều. Rây vô 15 gram tinh bột bắp. Và mình trộn cho đến khi hết bột khô. Lấy một cái nồi mình cho 200 ml sữa tươi không đường. Cho lên bếp cái mình nấu ở lửa trung bình lớn. Bếp chính số mình khuyên để số 6. Nấu và chờ cho sôi nhẹ. Nó là như vậy. Từ từ mình sẽ đổ vô hỗn hợp trứng. Vừa đổ vừa lấy cái phới lòng mình trộn. Bước này giúp cho trứng nó không có bị mùi tanh. Và mình trộn cho thiệt đều. Cho hỗn hợp sữa trứng vào trong nồi trở lại. Mình cho một xíu muối. Bắt lên bếp mình sẽ nấu ở lửa trung bình. Và liên tục mình lấy cái phới lòng mình khuấy. Mình quậy sát đáy nồi để cho không bị cháy. Đến khi nào mình nhìn thấy nó sôi bập bập như vậy nè. Lúc này mình sẽ cho 10 hoặc là 12 gram bơ. Bơ không có muối. Và nhớ là lúc này mình tắt lửa luôn rồi đó. Mình quậy cho bơ tan. Cho ra cái tô để cho nó nguội đó. Và đừng quên mình lấy ni lông folie đậy sát luôn cái mặt như vậy nè, để nước nó không có tụ, cũng như là nó không có khô cái mặt nhân. Chờ cho hơi nguội rồi mình cho vào trong tủ lạnh luôn. Để nướng bánh thì mình sẽ có một cái chảo hơi dày dày xíu. Mình cho nước và nấu lên. Lấy một miếng giấy, mình cho xíu dầu. Mình bôi cái chảo cho nó áo một lớp dầu mỏng. Trước khi đổ bột vô thì mình nhớ quậy lên. Nhiệt độ thích hợp để nướng bánh là 170 đến 180 độ C. Nếu như mà mình có cái cây đo nhiệt á. Còn không thôi thì mình sẽ để bếp số 5 hoặc là số 6. Sau đó đậy nắp lại. Lưu ý đầu tiên đó là mình múc bột mình đưa lên cao khoảng 30 cm mình chế xuống. Như vậy thì bánh nó mới không có bị hư cái mặt. Tức là nó sẽ phẳng cái mặt á. Khi mình nhìn thấy những cái bong bóng như vậy nè, thì lúc đó mình mới mở nắp và lật lại. Tùy theo cô bác anh chị thích đậm hay nhạt thì mình sẽ để lâu hay mau. Mình khuyên thấy như vậy là vừa, là 1 phút 30 giây hoặc là 1 phút 40 giây. Khi mà bên dưới nâu vàng rồi, bây giờ mình sẽ vớt ra và để lên cái miếng giấy chống dính á. Tiếp tục mình khuyên đổ cái thứ hai. Trước khi đổ cũng nhớ quậy bột lên, sau đó mình đưa cao lên 30 cm.
mình mới đổ xuống. Như vậy thì nó mới bể bọt khí, cái mặt bánh nó mới phẳng mịn. Mình coi đến cuối video Vành Khuyên chia sẻ tại sao mà mặt bánh nó không phẳng mịn á. Lúc này Vành Khuyên để cái bếp là số 6/9. Khi nó có những cái bong bóng như vậy nè, thì lúc này mình lật lại. Chờ nâu vàng thì vớt ra, và cứ như vậy mình làm cho hết. Bánh xốp mềm và phẳng mịn với cái cách làm vừa rồi. Đây là cái bánh mình để 2 phút thì nó đậm màu hơn chút xíu. Vành Khuyên đã làm rất là nhiều cái luôn và rút ra kinh nghiệm, chia sẻ cô bác anh chị và các bạn tiếp tục mình coi tại sao mà mình làm bị hư. Cái này là do mấy cái giọt bột đó nó chín trước á, thành thử ra cái chỗ màu này, cái chỗ màu khác. Lúc mình chế bột xuống mình phải dứt khoát, nếu mà mình chế trước rồi mình ngưng cái nó có những cái đốm như vậy. Tiếp theo Vành Khuyên chia sẻ cách mà mình làm nó bị hư, tức là cái bánh nó không có phẳng mịn đó. Cái lý do thứ nhất đó là mình múc bột 2 lần, tức là cái muỗng múc bột của mình nó nhỏ quá. Mình múc 2 lần 2 muỗng như vậy không được. Mình phải múc 1 lần 1 muỗng và mình nhớ đưa cao lên, còn cái này mình đưa sát xuống như vậy nè. Rồi xong mình cũng đậy nắp lại mình chờ, và khi nổi bong bóng mình mở ra thì cái bánh nó như vậy. Cô bác anh chị và các bạn mình đã từng bao giờ gặp cái trường hợp này chưa? Nếu mà gặp như vậy rồi thì mình nhớ tránh. Và đây là cái nguyên nhân thứ hai nè, là mình đưa gần như vậy nè. Cũng đậy nắp luôn, chờ cho đến khi nổi bọt lên vậy. Lật lại thì mình sẽ thấy cái bánh nó bị như vậy. Do đó mình lưu ý, mình nhớ, mình khuyên làm thêm một cái nữa để mình nhìn thấy khi mà mình đổ bột vô á, mình để sát như vậy nè, là bánh nó sẽ bị lỗi. Nó không có phẳng mịn cái mặt, nó không có đẹp được. Cô bác anh chị và các bạn mình đã từng bao giờ đổ bánh này mà gặp trường hợp giống như Vành Khuyên vừa kể trên? Nhớ viết bình luận bên dưới cho Vành Khuyên biết nè. Nhân mình lấy ra từ trong tủ lạnh và mình trộn đều cho nó mịn lại. Sau đó thì mình cho vào trong bánh và gói chặt lại xung quanh. Nó là như vậy. Mình có thể cho nhiều hoặc là ít tùy thích. Cái lượng nhân Vành Khuyên làm là vừa đủ luôn á. Vành Khuyên nốt lại những cái điểm lưu ý, đó là để cho bánh xốp á, thì lúc mà mình trộn bột với trứng á, đừng có trộn lâu quá. Trộn lâu cái bột bánh nó bị dai. Khi mà đổ bột xuống chảo thì nhớ đưa cao lên 30 cm mình đổ xuống. Như vậy nó bể cái bọt khí á, thì lúc đó mặt bánh nó phẳng mịn. Khi mình đậy nắp á, cái thời gian nướng bánh nó sẽ nhanh hơn là mở nắp. Bột mình nhớ để trong tủ lạnh để cho cái bọt khí nó bể đó, thì lúc sau mình đổ mặt bánh nó mới phẳng được. Khi đổ bột mình cũng nhớ quậy bột để cho nó bể những cái bọt khí. Khi mình đổ xuống mặt bánh mới phẳng. Đó là những lưu ý để làm bánh ngon và thành công, xốp mềm mịn, phẳng mặt đẹp như vậy. Bánh có thể ăn nóng hoặc là ăn lạnh đều được. Mình có thể cho vào trong tủ lạnh và để được 3 ngày. Ăn lạnh bánh nó cũng mềm, xốp và thiệt ngon. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn làm bánh thành công. Nếu có thắc mắc gì thì xin đừng ngần ngại viết bình luận bên dưới cho Vành Khuyên. Và nếu thích video thì bấm like, chia sẻ cho nhiều người cùng xem, đăng ký kênh và đón xem video mới được chia sẻ vào các ngày thứ 3, thứ 6, thỉnh thoảng thứ 5, chủ nhật hàng tuần. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.